Xin chào các bạn. Các bạn đã bao giờ nghĩ rằng trên thế giới này sẽ tồn tại những hồ nước giống như bước ra từ truyện cổ tích hay một bộ phim khoa học viễn tưởng chưa? Thậm chí có các vùng nước đặc biệt đến nỗi bạn không hiểu tại sao nó lại được gọi là hồ nữa. Những hồ nước kỳ lạ ấy không chỉ là kiệt tác của thiên nhiên mà còn ẩn chứa nhiều câu chuyện chưa kể về lịch sử, văn hóa cùng những bí mật mà con người mãi truy tìm. Và trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng 5 phút thôi khám phá những kỳ quan thiên nhiên này nha. Hồ Superior nằm trên biên giới giữa Hoa Kỳ và Canada, hồ nước này còn được gọi là Hồ Thượng và là một phần trong ngũ đại hồ nổi tiếng ở Bắc Mỹ. Với diện tích lên đến 82.100 km2, gần bằng diện tích của cả nước Áo, đây là hồ nước ngọt lớn nhất thế giới tính theo diện tích mặt nước. Đặc biệt, nó còn chiếm 10% lượng nước ngọt trên bề mặt của trái đất và trở thành một kho báu thiên nhiên đáng kinh ngạc. Hồ có độ sâu trung bình là 147m và đạt độ sâu tối đa là 406m. Nhưng điều làm nên sức hút kỳ lạ của nó là làn nước trong đến mức bạn có thể nhìn sâu tới gần 8m. Ngoài ra, bao quanh hồ là những vách đá dựng đứng, những bãi cát mịn màng và cả những khu rừng rậm rạp, tạo nên một khung cảnh vừa hùng vĩ vừa yên bình. Tuy nhiên, đằng sau vẻ đẹp ấy, hồ Superior cũng ẩn chứa nhiều bí ẩn đáng kinh ngạc. Đây là nơi nổi tiếng với những cơn bão bất ngờ và mạnh mẽ, thậm chí có thể nhấn chìm cả những con tàu lớn. Đã có hơn 350 vụ đắm tàu được ghi nhận tại đây, và người dân địa phương thường kể những câu chuyện kỳ bí về các bóng ma tàu bè xuất hiện trên mặt nước. Do đó, nhiều người tìm đến đây không chỉ để chiêm ngưỡng cảnh đẹp mà còn để lắng nghe những câu chuyện kỳ bí xung quanh, cũng như khám phá những xác tàu nằm dưới lòng hồ. Hồ Carrera được mệnh danh là viên ngọc xanh tuyệt đẹp nằm giữa Chile và Argentina, nơi thiên nhiên đã vẽ nên bức tranh kỳ vĩ khiến bất kỳ ai cũng không thể rời mắt. Hồ nước này sở hữu diện tích bề mặt là 1.850 km2 và là một trong những hồ lớn nhất ở Nam Mỹ, đồng thời là biểu tượng cho vẻ đẹp hoang sơ của vùng Patagonia. Nhưng điều đặc biệt nhất không chỉ là làn nước xanh thẳm mà còn là những kỳ quan tự nhiên ẩn mình bên trong lòng hồ. Trong đó, hang Cẩm Thạch là một hệ thống hang động nằm ngay trên hồ Carrera. Nó được hình thành qua hàng nghìn năm bởi sự bào mòn của sóng nước. Những bức tường đá cẩm thạch trong hang có màu sắc độc đáo, từ xanh ngọc bích đến xám bạc và thay đổi theo ánh sáng trong ngày, tạo nên một không gian huyền ảo như mơ. Kết hợp với hồ nước trong veo và yên tĩnh làm phản chiếu các lớp màu, khiến nơi đây trông giống như một cung điện dưới lòng đất do thiên nhiên tạo ra. Bên cạnh đó, Carrera cũng mang đặc trưng của khí hậu ở vùng đất Patagonia. Khi vào mùa hè, ánh mặt trời làm cho hồ tỏa sáng rực rỡ, nhưng khi mùa đông đến, gió lạnh và sương mù biến nơi đây thành một thế giới bí ẩn. Hồ Nong Han ở Thái Lan. Tọa lạc tại tỉnh Udon Thani, phía đông bắc của Thái Lan, hồ Nong Han còn được mọi người gọi với cái tên là biển hoa súng đỏ. Đây là một trong những hồ nước độc đáo và lãng mạn nhất thế giới. Mặc dù diện tích không quá lớn với 125,2 km2, nhưng nó lại khiến hàng nghìn du khách ngỡ ngàng mỗi năm bởi cảnh tượng ngoạn mục của hàng triệu bông hoa súng nở rộ vào mùa đông, biến mặt nước thành một biển đỏ huyền ảo. Cảnh tượng này thường xảy ra vào sáng sớm, khi đó mặt hồ sẽ bừng sáng bởi màu đỏ hồng rực rỡ, hòa quyện với làn sương mờ và ánh bình minh, tạo nên một cảnh tượng đẹp như mơ. Những bông hoa súng không chỉ đẹp mắt mà còn mang ý nghĩa tâm linh sâu sắc trong văn hóa Thái Lan, bởi nó tượng trưng cho sự thanh khiết và sự sống vĩnh cửu. Hơn nữa, người dân ở đây còn cho rằng nguồn gốc của hồ đến từ một truyền thuyết về một mối tình bi thảm. Không chỉ có vẻ đẹp thị giác, Nong Han còn là nơi sinh sống của nhiều loài chim, cá và sinh vật nước ngọt, từ đó làm phong phú thêm hệ sinh thái địa phương. Đến đây, du khách sẽ được ngồi trên những chiếc thuyền nhỏ, len lỏi qua các đầm hoa và lắng nghe người dân kể những câu chuyện thú vị về vùng đất này. Tất cả tạo nên một trải nghiệm khó quên, vừa thơ mộng lại vừa đậm đà bản sắc văn hóa. Hồ Don Guan ở Nam Cực. Hồ này nằm sâu trong thung lũng Gray thuộc vùng Nam Cực, là một trong những kỳ quan khoa học độc đáo và kỳ lạ nhất trên trái đất. Với diện tích nhỏ bé chỉ 0,03 km2 nên nó không gây ấn tượng về kích thước, nhưng lại sở hữu một đặc điểm vượt trội, đó là độ mặn vô địch, cao gấp 1,3 lần so với biển chết. Điều này khiến Don Guan trở thành nơi có độ mặn cao nhất hành tinh, trong khi bao quanh hồ là hợp chất muối natri clorua và canxi clorua đã kết tủa, tạo nên một khung cảnh vừa khắc nghiệt vừa kỳ thú. Thú vị hơn là Don Guan hiếm khi bị đóng băng, mặc dù nó nằm ở một trong những khu vực lạnh giá nhất trên thế giới. Nhiệt độ tại đây thường xuyên xuống dưới -50 độ C,
Nhưng nhờ nồng độ muối cực cao, nước hồ vẫn tồn tại dưới dạng lỏng và thách thức mọi giới hạn thông thường của nước. Do đó, khu vực này là một phòng thí nghiệm tự nhiên hoàn hảo để các nhà khoa học nghiên cứu về môi trường cực đoan, từ đó hiểu thêm về khả năng tồn tại của sự sống trên các hành tinh khác như sao Hỏa. Ngoài ra, nó còn ẩn chứa một bí ẩn chưa có lời giải thích rõ ràng, đó là nước trong hồ đến từ đâu. Một số giả thuyết cho rằng nó được cung cấp bởi hơi nước từ lớp đất băng vĩnh cửu, nhưng vẫn còn nhiều câu hỏi chưa được làm sáng tỏ. Hồ Baikal. Đây là hồ nước được hình thành từ vết nứt sâu nhất thế giới, nằm ở Siberia thuộc Liên bang Nga. Nó được coi là viên ngọc quý của thiên nhiên và là một trong những hồ nước ngọt đặc biệt nhất trái đất. Với diện tích bề mặt là 31.722 km2, hồ đạt độ sâu tối đa đáng kinh ngạc là 1.642 m. Thậm chí, Baikal còn được mệnh danh là hồ nước ngọt lớn nhất thế giới theo thể tích, khi chứa tới 23.615 km khối nước, tức là chiếm khoảng 20% lượng nước ngọt không đóng băng của thế giới. Nước trong hồ nổi tiếng trong vắt đến mức bạn có thể nhìn thấy các vật dưới đáy ở độ sâu hơn 40 m. Vào mùa đông, mặt hồ đóng băng hoàn toàn, tạo thành một lớp băng trong suốt với những vết nứt kỳ lạ, vừa hùng vĩ vừa bí ẩn. Bên cạnh đó, Baikal còn có tuổi đời cổ xưa đến mức khó tin khi các nhà khoa học ước tính hồ này đã tồn tại hơn 25 triệu năm, biến nó thành hồ nước lâu đời nhất thế giới. Điều đó đồng nghĩa với việc đây là chứng nhân lịch sử của trái đất, nơi lưu giữ những dấu vết của hàng triệu năm biến đổi địa chất và khí hậu. Ngoài ra, khu vực này cũng là ngôi nhà của hệ sinh thái độc đáo với hơn 1.700 loài động thực vật, trong đó có nhiều loài đặc hữu như hải cẩu Baikal, là loài hải cẩu nước ngọt duy nhất trên thế giới. Người dân địa phương còn kể về những truyền thuyết ly kỳ xung quanh hồ, từ các hiện tượng ánh sáng kỳ lạ đến câu chuyện về quái vật Baikal. Chính vẻ đẹp siêu thực và sự lạnh giá đã biến nơi đây trở thành thiên đường băng, thu hút du khách và các nhà nghiên cứu. Thậm chí nó còn là một kỳ quan thiên nhiên mà ai cũng nên đến một lần trong đời. Hồ Gruner ở Áo. Hồ nước này có tên gọi khác là Hồ Xanh, với diện tích bề mặt khá nhỏ bé với chỉ 0,03 km2. Đây là một trong những điểm đến tự nhiên kỳ lạ và thơ mộng nhất của nước Áo. Nằm ở chân dãy núi Horswap thuộc vùng Styria, nó khiến du khách kinh ngạc bởi vẻ đẹp biến đổi kỳ diệu theo từng mùa trong năm. Đặc biệt vào mùa xuân, hồ như hóa thành một thế giới cổ tích khi nước dâng cao, ngập tràn cả những con đường, cây cầu và bãi cỏ xung quanh, tạo nên một khung cảnh dưới nước độc đáo không nơi nào có được. Hiện tượng này xảy ra khi tuyết từ các ngọn núi xung quanh tan chảy rồi đổ xuống lòng hồ khiến mực nước tăng lên đáng kể, có lúc đạt đến độ sâu gần 12 mét. Nước hồ trong xanh như pha lê, phản chiếu ánh sáng, tạo nên một màu xanh ngọc bích rực rỡ, trong khi cảnh vật dưới đáy hồ, từ cỏ cây đến những chiếc ghế đá, đều trở nên huyền ảo và đầy mê hoặc. Vào mùa hè, Gruner trở thành điểm đến lý tưởng cho những ai yêu thích bơi lặn. Người ta có thể lặn xuống để chiêm ngưỡng cảnh quan chìm dưới nước. Đó là một khu công viên ngập nước với những con đường mòn, ghế nghỉ và cây cối, tất cả như đang bồng bềnh trong làn nước trong vắt. Đến mùa thu và mùa đông, khi nước rút đi, hồ trở lại dáng vẻ bình dị với những thảm cỏ xanh tươi và không gian yên bình. Hồ Crater. Được hình thành từ miệng núi lửa, hồ nước này là một trong những kiệt tác thiên nhiên nằm ở tiểu bang Oregon của Hoa Kỳ. Nơi đây không chỉ nổi tiếng bởi vẻ đẹp mà còn bởi nguồn gốc độc đáo. Theo các nhà khảo cổ, nó được hình thành cách đây khoảng 7.700 năm sau một vụ phun trào kinh hoàng của núi lửa Mazama, khiến đỉnh núi sụp đổ và tạo nên một miệng núi lửa khổng lồ với diện tích bề mặt là 53 km2. Vốn nổi tiếng với màu xanh lam rực rỡ và độ trong suốt đáng kinh ngạc, Crater được đánh giá là một trong những hồ nước trong nhất thế giới. Điều này là nhờ vào nguồn nước hoàn toàn tự nhiên, chỉ đến từ tuyết tan và nước mưa, không bị ảnh hưởng bởi sông hay suối nào. Hơn nữa, với độ sâu tối đa lên đến 594 m, đây là hồ sâu nhất ở Mỹ và đứng thứ 9 thế giới. Chưa dừng lại ở đó, hồ còn sở hữu những địa danh độc đáo như là đảo Wizard, một hòn đảo nhỏ hình nón, thực chất là một núi lửa phụ hình thành sau khi miệng núi lửa chính sụp đổ. Ngoài ra, du khách còn có thể chiêm ngưỡng cây buồm cổ, một thân cây trôi nổi thẳng đứng trong hồ suốt hơn một thế kỷ mà không hề mục nát. Vẻ đẹp yên bình ấy đã thu hút du khách từ khắp nơi đổ về để tham gia vào các hoạt động ngoài trời lý tưởng như ngắm cảnh, chèo thuyền và đi bộ đường dài. Đặc biệt vào mỗi mùa trong năm, nơi đây lại mang một vẻ đẹp riêng, từ những thảm tuyết trắng muốt trong mùa đông đến bầu trời xanh ngắt in bóng hồ vào mùa hè. Hồ Natron.
Đây là một trong những hồ nước kỳ lạ và bí ẩn nhất trên thế giới, nằm ở phía bắc Tanzania, gần biên giới với Kenya. Nó sở hữu màu sắc đỏ rực đặc trưng và bao phủ 815 km² diện tích bề mặt là muối khoáng. Nhìn từ xa, hồ Na Tròn giống như một tác phẩm nghệ thuật tự nhiên, nhưng cũng đầy thách thức cho sự sống. Điều làm cho nó nổi bật là tính kiềm cực cao với độ pH lớn hơn 12, gần như tương đương với dung dịch ammoniac, và nhiệt độ ở hồ thường trên 40 độ C. Vì vậy, hồ này không phải là nơi mà phần lớn các sinh vật có thể tồn tại, ngoại trừ một số loài vi sinh vật hay tảo có khả năng thích nghi cao, và chúng đã tạo ra sắc đỏ cùng sắc cam độc đáo của hồ. Ngoài ra, có một hiện tượng đặc biệt khác, đó là khả năng hóa đá các động vật không may rơi xuống nước. Do sở hữu độ mặn và tính kiềm cao, xác của những loài chim hoặc động vật nhỏ khi rơi xuống đây sẽ bị bao phủ bởi lớp muối, tạo thành hình ảnh chúng như được hóa thạch. Điều này càng làm tăng thêm vẻ bí ẩn và ma mị cho hồ nước. Dù có môi trường khắc nghiệt, Na Tròn lại là nơi sinh sản quan trọng của hàng triệu con hồng hạc nhỏ, với những vùng nước nông và giàu vi khuẩn Spirulina, thức ăn chính của loài này. Như vậy, Na Tròn không chỉ là một kỳ quan tự nhiên, mà còn là một minh chứng cho sự đa dạng sinh thái và khả năng thích nghi của sự sống. Đây thực sự là một điểm đến đầy sức hút cho những ai muốn khám phá sự kỳ diệu và bí ẩn của trái đất. Hồ Laguna Colorada nằm ở vùng cao nguyên Altiplano của Bolivia, Laguna Colorada là một kỳ quan thiên nhiên đầy mê hoặc, nổi bật với sắc đỏ rực rỡ hiếm có. Ở độ cao 4.278m so với mực nước biển, hồ trải rộng trên diện tích 60 km² và nằm trong khu bảo tồn động vật quốc gia Eduardo Avaroa, gần biên giới Chile. Đây là điểm đến mơ ước cho những ai say mê vẻ đẹp hoang sơ và siêu thực của thiên nhiên Nam Mỹ. Sắc đỏ nổi bật của nó là kết quả từ sự sinh trưởng của các loài tảo và vi sinh vật trong nước, tạo nên một khung cảnh rực rỡ khi ánh sáng mặt trời chiếu xuống. Xen giữa màu đỏ thẫm là những đụn muối trắng tinh khiết nổi trên mặt hồ, tựa như những viên ngọc giữa bức tranh thiên nhiên kỳ ảo. Trong khi khu vực xung quanh là cảnh quan sa mạc khô cằn với những dãy núi hùng vĩ, càng làm tăng thêm sức hút siêu thực của Laguna Colorada. Một điểm thu hút khác là những đàn hồng hạc Andes, một loài chim quý hiếm thường tụ tập ở đây để kiếm ăn. Những chú chim với bộ lông hồng phấn mềm mại di chuyển trên mặt nước đỏ rực, tạo nên hình ảnh không khác gì một phân cảnh trong các bộ phim. Đây cũng là môi trường sống lý tưởng cho hai loài hồng hạc khác, đó là Chile và James. Có thể nói, ngoài vẻ đẹp ngoạn mục, Laguna Colorada còn mang giá trị khoa học lớn khi giúp các nhà nghiên cứu tìm hiểu về cách các sinh vật thích nghi với môi trường khắc nghiệt. Sự hòa quyện giữa cảnh sắc hùng vĩ và hệ sinh thái phong phú đã biến hồ nước này trở thành một bản giao hưởng sắc màu đầy mê hoặc, khiến bất kỳ ai ghé thăm cũng không thể rời mắt. Hồ Nyos. Đây tiếp tục là một hồ nước được hình thành từ miệng núi lửa, với diện tích bề mặt là 1,58 km², nằm tại vùng Tây Bắc của Cameroon. Được tạo ra từ một vụ phun trào núi lửa cách đây 12.000 năm, Nyos tọa lạc trên một vùng có hoạt động địa chất mạnh mẽ. Điều khiến nó trở nên đặc biệt và đáng sợ chính là khả năng tích tụ lượng lớn khí CO2 dưới đáy hồ, tạo ra nguy cơ bùng phát thảm họa. Với vẻ ngoài đầy bí ẩn, hồ nước này nổi tiếng khắp thế giới bởi một câu chuyện kinh hoàng đã khắc sâu vào lịch sử. Vào ngày 21 tháng 8 năm 1986, thảm kịch kinh hoàng đã xảy ra khi nơi đây bất ngờ giải phóng một lượng khổng lồ khí CO2, ước tính khoảng 100.000 đến 300.000 tấn. Nó tạo thành một đám mây độc khổng lồ bao phủ khu vực xung quanh. Đám mây vô hình và không mùi ấy nhanh chóng lan rộng, làm ngạt thở 1.746 người và 3.500 gia súc trong bán kính 23 km. Có khoảng 4.000 cư dân kịp di tản khỏi khu vực, nhưng nhiều người trong đó vẫn bị các vấn đề về hô hấp do đám mây khí gây ra. Đây là một trong những thảm họa phun trào limit hiếm hoi trong lịch sử được ghi nhận và đã để lại nỗi ám ảnh lớn cho cư dân địa phương cũng như cộng đồng khoa học toàn cầu. Hiện nay, để ngăn chặn nguy cơ tương tự, các nhà khoa học đã lắp đặt hệ thống khử khí để liên tục giải phóng CO2 từ dưới đáy hồ lên bề mặt, từ đó làm giảm áp lực tích tụ. Tuy nhiên, khu vực này vẫn được coi là một trong những hồ nước nguy hiểm nhất thế giới. Bên cạnh sự đáng sợ, Nyos cũng có vẻ đẹp kỳ bí với làn nước xanh đậm và khung cảnh hoang sơ xung quanh. Địa điểm này như một minh chứng mạnh mẽ cho sức mạnh của tự nhiên, vừa đẹp đẽ vừa đáng sợ, khiến con người phải nể phục và cẩn trọng. Hồ Đốm. Hồ nước có cấu tạo đặc biệt này nằm ở tỉnh British Columbia thuộc Canada và là một trong những kỳ quan thiên nhiên kỳ lạ nhất trên thế giới. Với diện tích bề mặt là 0,14 km²,
được điểm xuyết bởi hàng trăm đốm tròn đủ kích thước. Nó trông giống như một bức tranh trừu tượng khổng lồ do thiên nhiên vẽ nên. Vậy điều gì đã tạo nên vẻ ngoài độc đáo ấy? Đó là do hồ này sở hữu một hàm lượng khoáng chất cực cao và phong phú, bao gồm natri sunfat, canxi, magie và các khoáng chất vi lượng khác. Khi mùa hè đến, nước hồ bốc hơi gần hết, để lại những vũng nước nhỏ chứa đầy khoáng chất. Mỗi đốm lại có màu sắc khác nhau, từ xanh lam, vàng đến trắng, tùy thuộc vào loại khoáng chất và mức độ tập trung của chúng. Cảnh tượng này biến nơi đây thành một tuyệt tác tự nhiên không nơi nào có được. Đối với người dân bản địa, hồ đốm được coi là địa điểm linh thiêng trong nhiều thế kỷ, nhất là với cộng đồng người Okanagan. Họ tin rằng mỗi vòng tròn khác nhau trong hồ sẽ chứa các dược liệu có đặc tính chữa bệnh riêng. Thậm chí các chiến binh trong quá khứ cũng từng dùng nước ở khu vực này để điều trị vết thương. Ngày nay, hồ đốm thu hút rất nhiều du khách và các nhà khoa học đến chiêm ngưỡng và nghiên cứu. Tuy nhiên, vì tính chất nhạy cảm của khu vực và ý nghĩa văn hóa sâu sắc, nó được bảo vệ rất nghiêm ngặt thông qua một hàng rào. Điều này nhằm ngăn chặn sự tiếp cận quá mức, qua đó gìn giữ vẻ đẹp tự nhiên và giá trị văn hóa của hồ thiêng. Hồ nước sôi. Đây không phải là một hồ nước nóng nơi bạn có thể ngâm mình thư giãn, mà là một trong những hiện tượng thiên nhiên hiếm có và đầy bí ẩn trên thế giới. Nằm trong công viên quốc gia Mountra Pitons, một di sản thế giới được UNESCO công nhận, hồ Boiling khiến du khách không khỏi kinh ngạc bởi khung cảnh kỳ vĩ và làn nước sôi sùng sục, bốc hơi nghi ngút như một nồi canh khổng lồ giữa thiên nhiên hoang dã. Lý do của hiện tượng này thực chất là nước ngầm trộn lẫn với khí núi lửa từ dưới lòng đất phun lên, với nhiệt độ nước ở rìa hồ dao động từ 82 đến 92 độ C. Phần trung tâm có thể còn nóng hơn, nhưng vì nước luôn trong trạng thái sôi liên tục nên rất khó đo được nhiệt độ chính xác. Hồ có đường kính khoảng 60 m, nằm gọn trong một miệng núi lửa đã tắt và được bao quanh bởi những vách đá cùng rừng nhiệt đới dày đặc. Một điểm thú vị là nước ở đây có màu xám nhạt do chứa nhiều khoáng chất và lưu huỳnh. Chính khi núi lửa thoát ra từ bên dưới đã khiến nó sôi liên tục, tạo nên màn sương mờ ảo bao phủ khắp khu vực. Khung cảnh này vừa huyền bí vừa gây cảm giác e dè như bước vào một thế giới khác. Nhưng việc di chuyển đến hồ nước sôi không phải là một hành trình đơn giản, vì bạn buộc phải đi bộ qua những con đường mòn gồ ghề, leo núi, vượt qua suối và các khu vực địa nhiệt với khói bốc lên từ lòng đất. Dù khá gian nan, nhưng khung cảnh ngoạn mục và cảm giác chạm tay vào thiên nhiên nguyên sơ chắc chắn sẽ khiến chuyến đi trở nên có ý nghĩa. Hồ Hồng. Nếu ở Úc có hồ Hillier nổi bật với màu hồng rực rỡ, thì ở Senegal, gần thủ đô Dakar, cũng tồn tại một hồ nước có màu sắc độc đáo như vậy và được gọi là hồ Red Bar. Với diện tích bề mặt là 4,03 km², màu hồng rực rỡ của nó là do sự hiện diện của tảo Dunaliella salina. Chúng phát triển mạnh trong môi trường có độ mặn cao và sản sinh ra sắc tố đỏ để hấp thụ ánh sáng mặt trời. Khi ánh nắng chiếu xuống, hồ Red Bar hiện lên với sắc hồng hoặc tím huyền ảo, thay đổi theo từng thời điểm trong ngày và theo mùa. Đặc biệt là vào mùa khô thì độ mặn ở đây tăng cao và màu sắc lại càng đậm nét hơn. Thậm chí độ mặn có thể lên đến 40% ở một số khu vực, khiến con người dễ dàng nổi trên mặt nước. Điều này cũng biến nơi đây trở thành một trung tâm khai thác muối quan trọng của quốc gia, thu hút nhiều người lao động địa phương đến hồ hàng ngày để thu hoạch muối. Họ thường bôi bơ hạt mỡ, một loại bơ thực vật giúp bảo vệ cơ thể khỏi độ mặn cao. Ngoài giá trị kinh tế, Red Bar còn là biểu tượng của vẻ đẹp tự nhiên đầy sáng tạo và sự hòa hợp giữa con người với thiên nhiên. Khung cảnh những người lao động bên những đụn muối trắng xóa, nước hồ màu hồng lung linh và bầu trời xanh thẳm tạo nên một bức tranh vừa bình dị vừa ngoạn mục. Tuy nhiên vào năm 2022, do phải hứng chịu một trận lũ lụt nên hồ nước đã bị tàn phá nghiêm trọng. Trận lũ làm vỡ bờ khiến nguồn nước bị ô nhiễm và màu hồng đặc trưng cũng biến mất. Thay thế là màu xanh lá cây như các hồ nước bình thường khác. Chính sự thay đổi này đã đe dọa trực tiếp đến hệ sinh thái, tàn phá các gò muối trị giá 696.000 đô la Mỹ, gây thiệt hại nặng nề đến kinh tế của khu vực, và đặc biệt là những người dân vốn gắn chặt đời mình với nghề làm muối. Hồ La Brea Beach. Đây không phải là màu hồng cũng chẳng phải là màu xanh. La Brea Beach là một ngoại lệ kỳ lạ bởi nước ở đây lại có màu đen xám. Đây là hồ nhựa đường tự nhiên lớn nhất hành tinh với diện tích khoảng 0,405 km² và độ sâu ước tính là 76,2 m. Nó không chỉ đặc biệt vì tính chất vật lý độc đáo mà còn chứa đựng những câu chuyện hấp dẫn về địa chất và lịch sử. Nhựa đường trong hồ được hình thành từ hàng triệu năm trước, khi dầu mỏ từ dưới lòng đất trồi lên bề mặt qua các khe nứt địa chất và chịu tác động của vi khuẩn, nước và khí metan.
Kết quả là một lớp vật liệu đen sánh, có độ dẻo nhưng vẫn đủ cứng để người ta có thể đi bộ trên mặt hồ mà không bị chìm. Một số khu vực vẫn sôi sục hoặc bong bóng nhẹ, cho thấy quá trình hình thành nhựa đường vẫn đang diễn ra. Với việc sở hữu lượng tài nguyên quý giá, nhựa đường từ hồ đã được khai thác hàng thế kỷ và được sử dụng trong nhiều dự án xây dựng đường xá trên khắp thế giới, bao gồm cả những con đường nổi tiếng ở châu Âu và Mỹ. Ngoài ra, khu vực này còn là một kho báu khảo cổ tự nhiên với nhiều hóa thạch của động vật cổ đại như lười đất khổng lồ và voi ma mút. Chúng đã được phát hiện trong lớp nhựa đường, mở ra những cánh cửa mới để tìm hiểu về quá khứ xa xưa của trái đất. Hồ biến mất ở Canada. Hồ nước này có nhiều tên gọi, nhưng cái tên phổ biến nhất đó là hồ Medicine hay hồ y học. Nó nằm ở Alberta, Canada và là một trong những hồ nước độc đáo nhất của Bắc Mỹ, với diện tích bề mặt khoảng 4,10 km². Cùng điểm nhấn là khung cảnh bao quanh cực kỳ thu hút. Đó là công viên quốc gia Jasper, nơi sở hữu những dãy núi hùng vĩ, rừng thông xanh biếc và bầu trời trong veo. Điều này góp phần tạo nên một không gian yên bình, thơ mộng và đầy chất huyền bí. Do đó, nếu nhìn thoáng qua thì Medicine không khác gì các hồ chứa nước trên núi điển hình. Tuy nhiên, điều làm nên sự đặc biệt của nó đến từ hiện tượng kỳ lạ, đó là nước ở đây có thể biến mất hoàn toàn vào mùa hè và quay trở lại vào mùa đông. Và do đó nó được mệnh danh là hồ biến mất hay hồ ma thuật. Hiện tượng này thực chất bắt nguồn từ hệ thống hang động và khe nứt ngầm bên dưới hồ. Khi mực nước sông Merlin, nguồn cung cấp nước chính cho Medicine giảm xuống vào mùa hè, nước trong hồ bị hút dần vào lòng đất qua các khe nứt. Vào mùa đông, khi dòng sông đầy nước trở lại, hồ lại ngập nước như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Sự biến mất và xuất hiện định kỳ này khiến nó trở thành một bí ẩn hấp dẫn đối với cả du khách và các nhà khoa học. Medicine không chỉ là một kỳ quan thiên nhiên mà còn là một minh chứng cho sự kỳ diệu và biến hóa không ngừng của tạo vật. Một lần ghé thăm nơi này, bạn sẽ cảm nhận được sự kết nối giữa con người và những bí ẩn của thế giới tự nhiên. Trên đây là một số hồ nước kỳ lạ nhất thế giới. Các bạn ấn tượng với địa điểm nào nhất? Hãy để lại bình luận xuống phía dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.